Xin chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh Kỹ năng nghề nghiệp. Thì clip hôm qua để phân tích cái lỗi ở trong cái tủ điện 3 pha của một cái bạn ở trên hội kỹ thuật ép nhựa ấy, thì cái chất lượng âm thanh nó thu âm của mình nó khá là nhỏ. Do vậy thì chất lượng âm thanh nó không được tốt, mọi người không nghe được ấy, thì hôm nay mình xin phép mình làm lại cái clip này để chia sẻ lại với chất lượng âm thanh nó tốt hơn để mọi người nghe rõ hơn ạ. Thì quay trở lại cái vấn đề của ngày hôm qua ấy, thì một bạn ở trên hội kỹ thuật ép nhựa, bạn ấy có hỏi như sau ạ. Thì cái đây là cái tủ 3 pha của bạn ấy ạ. Thì con động cơ của em đang chạy thì lại dừng đột ngột ạ. Thì bạn ấy lấy dùng bút thử điện chọc vào ba cái con khởi. Theo mình thì bạn ấy chọc vào ba cái phần tiếp điểm nhấn ở giữa cái ba con khởi này ạ. Một lúc thì động cơ lại hoạt động bình thường. Thì cho bạn ấy hỏi là đây là lỗi gì và khắc phục triệt để như nào. Thì chúng ta còn đi phân tích cái tủ này. Thì cái vị trí của mình đang có con trỏ chuột này, nó là con automat tổng. Một số cái thiết bị của trong tủ nhá. Automat tổng này, 3 pha, đây là nguồn vào. Đây là nguồn ra, đây là tủ khởi động sao tam giác. Thì cái nguồn vào của bạn ấy có câu ra một cái cầu đấu. Sau cầu đấu thì có dây này thì khoảng dây 10 nhé, thì sẽ đi theo mình là sẽ đi sang một cái thiết bị khác, đó là chia nguồn. Đây là như là mình chia nguồn đấy. Còn phía dưới này có ba cái dây, khoảng dây 4 hay dây 2,5 này. Thì phía trên nguồn này thì có thể là cũng sẽ đi ra một thiết bị khác, hoặc là sẽ ra đèn báo pha ngoài cánh tủ, được chưa? Đây là con tham mưu thời gian. Tham mưu thời gian này có chức năng là cài đặt cái thời gian khởi động sao, và sau đó chuyển mạch qua khởi động đóng khởi để chạy chế độ tam giác. Đây là tham mưu thời gian ạ. Đây là phần cầu đấu màu vàng này theo tôi là cầu nguội nhé, cầu nguội. Còn đây là hai cái dây tiếp địa. Đó. Đấy là giới thiệu sơ qua một chút về một số cái thiết bị ở trong cái tủ điện này. Thì đây là con khởi, ba con khởi này. Một con khởi chính này thì sẽ có nắp thêm dây lạnh nhiệt để bảo vệ quá dòng. Hai con khởi đầu chạy chế độ tam giác này, con khởi 1 với khởi 3 chạy chế độ sao, được. Một con khởi đầu tiên với con khởi cuối cùng chạy chế độ sao, con khởi đầu tiên với con khởi thứ hai là chạy con chế độ tam giác. Thì đầu tiên là sẽ khi động cơ khởi động thì sẽ chạy chế độ sao, con khởi 1 với khởi 3 đóng vào để giảm cái dòng khởi động xuống. Thế sau một thời gian nhất định cài đặt trên timer thì khởi 1 và khởi 3 khởi chạy chế độ sao sẽ nhả ra, đóng mạch chạy chế độ tam giác. Khi dòng ổn định nó khởi động xong rồi ấy, thì dòng nó sẽ giảm xuống ạ. Thì thường động cơ thì dòng khởi động dòng mở máy từ 3 đến 5 lần so với dòng định mức ạ. Thì sau khi khởi động rồi thì dòng nó giảm xuống thì sẽ chuyển qua chế độ tam giác để chạy thì với đúng cái dòng định mức của cái động cơ ạ, được chưa? Thế thì bây giờ chúng ta cùng đi phân tích tiếp là động cơ đang chạy và đột nhiên dừng đột ngột thì nguyên nhân là do đâu? Thì đây tôi sẽ phân tích một số nguyên nhân để dẫn đến họ dừng. Mình tập trung thêm một chút vào cái yếu tố là bạn ấy dùng bút thử điện, bạn ấy chọc ra chọc vào cái tiếp điểm này để cho nó đóng con hút ở trong, nó đóng ra đóng vào ấy, nó không bị dính, nó không đấy, thì một lúc chạy được. Thì theo kinh nghiệm của tôi là đầu tiên gặp một trường hợp tủ như này thì các bạn
tập trung vào đầu tiên này, tập trung vào tôi con khởi đầu tiên để kiểm tra cái dư đa nhiệt của nó. Thì như các bạn đã biết thì dư đa nhiệt nó có hai cặp tiết điểm thường đóng thường mở. 95 96 cặp tiết điểm thường đóng, 97 98 là cái điểm thường mở. Khi cái dòng điện chạy qua con dây nhiệt này nhỏ hơn cái dòng mình cài, đây có một cái núm chỉnh bằng tô vít ở trên này là có các cái mốc dòng điện ở trên này, thì các bạn cài đặt. Nếu mà cái dòng điện đi qua cái này nó cao hơn cái giá trị bạn cài đặt thì lập tức cái dây nhiệt nó sẽ nhảy 95 96 thường đóng nó sẽ nhảy thành thường mở, và từ thường mở thành thường đóng. Thì thường các bạn sẽ đấu là dây điện tín hiệu pha sẽ qua dây nhiệt, sẽ quay trở lại cái cuộn hút này. Thế nếu mà khi quá dòng thì cặp tiếp điện thường đóng nó sẽ mở ra, thì nó không cấp nguồn cho cuộn hút nữa, thì sẽ mở khởi động từ sẽ nhả ra và không cấp điện cho động cơ. Đấy là cái ứng dụng của cái dây nhiệt. Thì vậy thì các bạn kiểm tra tôi xem là cái dây nhiệt này nó có nhảy hay không, được chưa? Nếu nó nhảy thì chứng tỏ là cái dòng điện chạy vào động cơ thì nó quá cái định mức cài này. Thì các bạn khi quá rồi thì các bạn kiểm tra thôi cái dây nhiệt này nó còn cài tăng lên được không, cái giá trị dòng điện này còn cao hơn nữa không. Nếu khi nó mắc rồi thì nhất định các bạn phải một hai hướng mắc. Do ngày xưa nếu trước đây nó vẫn chạy bình thường, bây giờ mắc thì mắc ở giá trị cao hơn rất nhiều lần, thì các bạn phải kiểm tra động cơ xem là nó có bị chết một cuộn dây không. Còn nếu nó mắc hơn một chút nhỏ thì các bạn có thể là phải thay thêm một con dây nhiệt có cái dòng điện mức lớn hơn một chút. Còn nếu nó mắc mà lớn hơn rất là nhiều lần thì là do cái động cơ này có vấn đề. Một là mất pha, hai là bị cháy cuộn dây trong động cơ. Thế bây giờ để kiểm tra là tại sao lớn hơn nhiều lần thì kiểm tra như nào, thì các bạn có thể là để động cơ nó chạy, bạn dùng am kìm, bạn kẹp vào các pha này giúp mình đây, đầu vào cũng được, kẹp vào dây pha giúp mình để kiểm tra bằng am kìm nhé. Khi có giá trị thì bạn so sánh với cái giá trị cài đặt. Dạ. Đấy là đầu tiên sẽ kiểm tra khởi ạ, kiểm tra dây nhiệt ạ, và cài đặt lại dây nhiệt. Đấy là cái yếu tố đầu tiên. Các bạn có thể nhìn được mắt thường. Tại đây nó có một cái điểm để mình nhìn thấy chế độ đóng mở của cái dây đây có nhảy hay là dây đây đang hoạt động chế độ bình thường. Có một cái điểm ở đây, hình này hơi khó nhìn nhưng nó đang ở chỗ vị trí này. Thì mình nhìn được, xong mình đi reset dây nhiệt đấy ạ. Sau khi kiểm tra con dây nhiệt rồi thì các bạn kiểm tra trong giúp mình đến 3 con khởi này. Để kiểm tra 3 con khởi này các bạn kiểm tra như sau. Khi động cơ dừng đột ngột, các bạn kiểm tra xem mà lúc thời điểm dừng đấy thì cái con khởi nó có hút hay không ạ. Nếu khởi không hút thì chứng tỏ là cái tín hiệu cấp nguồn cuộn hút đóng khởi này đang có vấn đề. Được chưa? Cái thứ hai là nếu mà hút mà động cơ này không đóng thì chứng tỏ tiếp điểm ở trong khởi này có vấn đề. Khởi hút mà dưới điện nó không có điện thì động cơ nó không chạy, thì các bạn kiểm tra lấy bút thử điện, kiểm tra đây, hoặc là đến đồng hồ am kỳ, các bạn kẹp và bạn cắm vào đây, bạn đo điện áp hai pha bất kỳ ạ, sẽ có bị mất pha không ạ, không có điện đúng không ạ. Thì do cái tiếp điểm này đóng không có vấn đề. Đóng rồi mà nếu mà không đóng thì là do cái phần cấp nguồn trên này nó có vấn đề. Thì lúc đấy các bạn lại kiểm tra nguồn trên này. Nếu có nguồn mà khởi không đóng thì là do khởi đang bị lỗi, thay khởi. Hai là không có nguồn ở đây thì các bạn lại kiểm tra cho mình, tiếp tục lên phía trên. Lên phía trên thì các bạn kiểm tra cho mình con tham mưu thời gian này nó có xuất lệnh ra để đóng khởi hay không. Một là cái tiếp điểm này nó bị lỏng, hai là con thời gian này, con tham mưu thời gian nó bị lỗi, nó không xuất lệnh ra đây. Thì các bạn sẽ kiểm tra lại cái thời gian cài đặt, chuyển chế độ, sau đó
Không được thì các bạn thay cho mình một con timer thời gian khác, được chưa? Sau đó bắt đầu mới kiểm tra đến con automat tổng này. Thì để kiểm tra theo cái lộ trình mà mình có thể xác định nhanh nhất được cái vị trí cái phần tử gây ra lỗi này, thì các bạn kiểm tra cho mình dây nhiệt này có nhảy hay không, đo dòng kẹp dòng dùng cái máy kìm, kiểm tra xem công tắc tư này nó có bị dính tiếp điểm hay không này, dính ra dính vào này. Được chưa? Chế độ mở mà cái này nó vẫn thông thì là lỗi, chế độ đóng mà cái này là không thông là lỗi. Hai nữa là cấp nguồn vào đây có nguồn rồi, cái này không hút cũng là lỗi. Chưa? Tham mưu thời gian không xuất lệnh cũng là lỗi. Mình kiểm tra từng phần tử một để loại trừ, sau đó tìm ra phần tử ng lỗi để mình thay thế hoặc sửa chữa. Chưa? Còn một lưu ý về khi đấu tủ ba pha này thì các pha ở trên này mình phải siết ốc chặt, căng tay, không được siết quá thì nó sẽ bị mất gen, nhưng mà siết căng tay để không tạo ra mô ve khi quá trình đóng điện. Chưa? Tất cả các điểm động lực này, phần nhất thứ này, động lực này. Chưa? Phải đấu bạn siết ốc chặt tay. Thì đấy, có những cái phần tử để tạo ra gì, một là dây nhiệt, hai là khởi động từ. Tôi nói theo trình tự kiểm tra luôn. Khi gặp dây nhiệt trước, khởi động từ, tham mưu thời gian. Đấy. Còn cái kiểm tra nguồn đầu vào thì các bạn kiểm tra cho mình ngay ở trên cái đèn báo pha ở trên cánh tủ ấy. Đầu tiên sẽ nhìn đèn báo pha trên cánh tủ. Quy trình là sau khi nhìn đèn báo pha trên cánh tủ, nếu đầy đủ pha hoặc ở trên cánh tủ nó có vôn và ampere ấy, cái đồng hồ đo vôn ampere, ampere kế và vôn kế, đủ điện áp, đủ dòng điện, đủ đèn báo pha thì bắt đầu kiểm tra ngay kiểm tra ngay thôi, dây đèn nhiệt, khởi động từ và đến tham mưu thời gian là các bạn tìm ra được nguyên nhân nhé. Được chưa? Thế bây giờ mình đi xem chi tiết xem là có một số bạn, những cái bình luận của các bạn ấy xem, mình cũng đi phân tích để bổ sung thêm xem còn một số cái trường hợp nào nữa thì mình sẽ bổ sung luôn vào đây trong video này để mọi người có thể hoàn thiện được nhé. Ok, kiểm tra lại bộ điều khiển động cơ này, cuộn hút và tiếp điểm của công tắc tư. Đúng rồi, bộ điều khiển động cơ, cuộn hút và tiếp điểm công tắc tư. Nhưng đầu tiên là mình sẽ kiểm tra dây nhiệt trước nhé. Quá dòng nó sẽ nhảy, mình sẽ kiểm tra dây nhiệt trước nhé. Nói về điện lại còn có cả trộm vía. Đo cuộn hút có điện mà khởi không đóng thì thay khởi đi bác. Đo cuộn hút. Đúng, cuộn hút có điện thì chắc chắn là khởi phải đóng, nếu khởi không đóng thì thay thì đúng rồi. Thế nếu mà đo cuộn hút lại không có điện thì các bạn thì kiểm tra như nào? Thì đấy thì sẽ kiểm tra dây nhiệt trước, sau đó mới kiểm tra cái khởi tiết điểm khởi nó có dính hay không, kiểm tra tham mưu thời gian nhé. Thay con dây này thời gian đi, kiểm tra xem các cuộn hút và tiết điểm còn ok không. Thay con dây thời gian đi. Như này nó chưa có lộ trình nhé. Lộ trình thì đùng một cái mình vào mình thay thời gian, nhưng bản chất nó lại lỗi ở con dây nhiệt phần cài đặt thì rất là phí công, mất thời gian của mọi người nhé. Đều là có đúng thôi, nhưng mà mình sẽ đi làm cái gì đầu tiên. Bạn không phải người viện. Khởi một đóng thì mô tô chạy kèm theo thời gian dư nha. Khởi động đúng thời gian cài đặt thì chuyển chân ra chạy. Đây, như bạn này này, kiểm tra xem có chạm chập, quá tải, nhảy bảo vệ không, chính là nhảy cái dây đa nhiệt này. Đấy. Kiểm tra tiếp xúc và cuộn hút khởi từ động cơ, tiếp xúc đầu vào cuộn hút khởi. Ok. Kiểm tra ba con khởi rồi kiểm tra dây đa nhiệt ở dưới cùng xem dùng vôn kẹp dòng xem bao nhiêu, lúc khởi động nó có hộp quang kịp gì không. Nếu biểu hiện như vậy thì
nhìn thay khởi kẹp dòng xong lại còn dưới này nhiệt theo. Đúng, tất cả các ý tưởng này thì nó cũng rất là hợp lý rồi nhé. Như bạn này bình luận này, chọc 3 phát quan xem. Đấy, thì đấy các bình luận của bạn thì mọi người cũng xem qua hết rồi đúng không? Thì mỗi người có một cái phần tự để tạo ra cái nỗi này, nhưng mà để sâu chuỗi khi mình ra công trường mình thi công mình gặp lỗi này ấy, thì ngay đầu tiên mình sẽ kiểm tra tôi theo thứ tự này. Nếu tủ này nó có đèn báo pha, có vôn kế ampe kế ở ngoài cánh tủ thì các bạn kiểm tra cho mình xem có đủ pha chưa, đủ điện áp, đủ pha chưa, đủ điện áp chưa, được chưa, xem mất trung tính không. 220V đèn đủ pha thì có thể là đủ pha này, đủ điện áp này. Ở ngoài cánh tủ nếu mà tủ không có đèn thì dùng đồng hồ vôn ampe kim hoặc là đồng hồ vôn điện năng, điện vạn năng ấy, kiểm tra cho mình đầu vào điện áp đủ chưa, có trung tính hay không, được chưa. Tiếp tục sau đó đến kiểm tra dây nhiệt có nhảy hay không, dòng động cơ nó có quá tải có nhảy cái này không, được chưa. Nếu không nhảy thì kiểm tra tiếp cái khởi động từ này, lúc tại thời điểm động cơ không chạy khởi có hút hay không. Nếu hút mà không chạy thì do khởi này hỏng không đóng được tiếp điểm này trên dưới này. Không hút thì kiểm tra tiếp phần cấp nguồn cho cái cuộn hút của khởi. Nếu có điện mà khởi không hút cũng là khởi hỏng. Không có điện thì kiểm tra tiếp phần cấp nguồn cho cuộn hút, nó là tham vô thời gian có xuất lệnh không thì đến tham vô thời gian là cái phần cuối cùng. Đấy, một số lưu ý nữa trong cái tủ nắp tủ điện ba pha này là siết ốc chặt các cái thiết điểm của động lực. Cái thứ hai là chọn dây dẫn đủ khả năng chịu tải để trong chạy quá trình lâu dài thì thứ nhất là không bị tụt điện áp, cái thứ hai là đảm bảo được cái độ bền của dây dẫn và chịu tải của thiết bị, không bị nóng chảy, không bị mô ve các thiết điểm. Được chưa? Đấy là một số lưu ý trong cái đối tủ này và những cái cách để kiểm tra khi các bạn gặp một cái vấn đề là ở ngoài công trường đi đến nơi gặp một vấn đề thì không biết loay hoay, không biết là kiểm tra cái phần tử nào. Được chưa? Thì đấy là cái cách để mình kiểm tra theo thứ tự như vậy để kiểm tra được cái lỗi nó xảy ra ở đâu và cách khắc phục để thay thế, tìm phần tử NG và thay thế nó. Được chưa? Thì xin chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong những cái tiếp theo. Nếu mà thấy nó hữu ích cho mọi người thì cho mình xin một nút like, nút đăng ký kênh để theo dõi những video tiếp theo.